Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh mình nha. Rồi, các bạn có bao giờ để ý một cái nghịch lý rất vô lý như thế này không? Năm nay là 2026 rồi, công nghệ thì đầy mình, bạn lắp gói mạng xịn nhất, mua con cục phát Wi-Fi 7 đắt tiền để ngay trong phòng khách. Bạn ngồi cách nó chưa tới 2 mét, nhưng khi bấm xem một cái video 4K, nó vẫn cứ quay đều. Trong khi đó, vừa bước chân ra khỏi nhà, tắt Wi-Fi, bật 5G lên, cái trạm phát sóng nó cách bạn cả cây số, thì cái video đấy lại load xong trong chớp mắt. Một thiết bị nằm ngay cạnh tay bạn lại thua tốc độ của một cái cột anten ở tít đằng xa. Tại sao lại như vậy nhỉ? Hôm nay chúng ta sẽ đi tìm câu trả lời nha. Để trả lời được câu hỏi đó, chúng ta phải đi về bản chất gốc rễ cái đã. Bạn cầm điện thoại lướt web bằng Wi-Fi hay tải game bằng 5G thì chúng đều giao tiếp bằng một thứ duy nhất, đó là sóng điện từ. Hãy tưởng tượng thế này, khi điện thoại của bạn muốn gửi đi một tin nhắn, thực chất nó đang làm dao động một hạt electron bên trong anten. Hạt electron này chạy lên xuống, tạo ra một gợn sóng tàng hình bay trong không khí, truyền thẳng đến cục router hoặc trạm phát. Nhưng điểm khác biệt sống còn giữa mạng Wi-Fi ở nhà và mạng 5G ngoài đường nằm ở cách gợn sóng này nhấp nhô. Trong vật lý, khoảng cách giữa hai đỉnh sóng gọi là bước sóng, còn số lần nó nhấp nhô lên xuống trong một giây gọi là tần số. Hai đại lượng này luôn đi ngược chiều nhau. Bạn cứ nhớ nguyên tắc này, tần số càng cao thì bước sóng càng bị ép nắn lại. Bạn cứ hình dung thế này cho dễ hiểu nhé. Sóng điện từ giống như một con đường, và dữ liệu, tức là cái video 4K bạn đang chờ load, chính là những chiếc xe chạy trên đó. Ở mạng Wi-Fi, đặc biệt là khi dùng các dải tần số thấp, con đường này giống như một cái ngõ nhỏ trong xóm. Đường hẹp, chỉ có vài làn xe. Dù chiếc xe dữ liệu của bạn có xịn đến mấy, chạy nhanh đến mấy, thì đến đoạn đông người, nó vẫn phải xếp hàng, nhích từng chút một. Đó là lý do tại sao mạng hay bị nghẽn, video bị giật. Nhưng với mạng 5G, hay đặc biệt là chuẩn 5,5G hiện nay, nó sử dụng tần số siêu cao. Tần số cao này ngay lập tức mở rộng con đường ra thành một đại lộ thanh thang với hàng chục làn xe chạy song song. Hàng ngàn chiếc xe dữ liệu có thể lao đi cùng một lúc mà không hề vướng víu hay phải chờ đợi nhau. Trong công nghệ, người ta gọi độ rộng của con đường này là băng thông. Băng thông càng lớn, tốc độ tải càng kinh khủng. Bây giờ, hãy nhìn vào thực tế. Không gian truyền sóng trong tự nhiên không phải là vô tận, nó giống như một dải đất quy hoạch vậy. Và các công nghệ không dây phải chia lô, chia nền trên cái dải đất này. Bạn nhìn vào trục tần số này xem, toàn bộ các chuẩn Wi-Fi, kể cả Wi-Fi 7 mới nhất năm 2026, đều bị nhét chung vào một góc chật chội ở dài 2,4, 5 và 6 GHz. Chỗ này giống hệt như một khu phố cổ, đất thì hẹp mà nhà ai cũng muốn xây đường to. Kết quả là sóng Wi-Fi nhà bạn đụng ầm ầm vào sóng Wi-Fi nhà hàng xóm. Nhưng hãy nhìn sang 5G, nhờ thiết kế anten mới, các kỹ sư đã mạnh dạn bỏ khu phố cổ này, đi khai phá một vùng đất hoang sơ ở tít phía bên tay phải. Đó là dải sóng millimeter wave, hay còn gọi là sóng millimet, trải dài từ 24 đến tận 39 GHz. Vì vùng đất mới này quá vắng vẻ và khổng lồ, mạng 5G có thể thoải mái cắt ra những con đường cao tốc dữ liệu rộng thanh thang mà Wi-Fi ở nhà không bao giờ có đủ diện tích để làm. Nhưng ở đời, làm gì có chuyện ngon năm đến thế? Quy luật tự nhiên rất công bằng, bạn được cái này thì phải mất cái kia chứ. Ok, tần số càng cao, băng thông càng lớn, nhưng nhược điểm chí mạng của nó là cực kỳ yếu ớt. Sóng Wi-Fi ở nhà bạn hay các mạng 3G, 4G ngày xưa có bức sóng dài, nhờ vậy nó giống như một gã khổng lồ lầm lì, dư sức đâm xuyên qua 2-3 bức tường bê tông nhà bạn mà vẫn sống sót. Nhưng cái dải sóng 5G siêu tốc kia thì khác, tần số nó quá cao, bức sóng quá ngắn. Chỉ cần đụng phải một bức tường, một tán cây xanh ngoài đường, hay đôi khi chỉ là một cơn mưa lớn, sóng 5G sẽ vỡ vụn và rớt mạng ngay lập tức. Đó là cái giá của tốc độ. Bạn chạy càng nhanh trên đường cao tốc, bạn càng dễ bị cản lại bởi những viên đá nhỏ nhất. Bạn cứ thử nghĩ xem, cục Wi-Fi ở nhà bạn nó phát sóng như thế nào? Cách hoạt động của nó giống hệt như một cái bóng đèn tròn vậy. Nó phát sáng ra mọi hướng, dù bạn đang cầm điện thoại ngồi trong phòng ngủ hay chẳng có ai ở ngoài ban công, cục router vẫn rải sóng đều đặn thành các vòng tròn xung quanh nó. Nghe thì có vẻ tiện, nhưng thực chất là cực kỳ lãng phí năng lượng. Sóng bay vào tường, bay vào tủ lạnh, bay đi những chỗ không có thiết bị nào cả và yếu dần đi. Nhưng các kỹ sư thiết kế 5G không làm như vậy. Trên cột sóng 5G, họ ghép hàng trăm anten siêu nhỏ lại với nhau, tạo thành một hệ thống gọi là Massive MIMO. Nhờ hệ thống này, khi bạn tải một file nặng, 5G không rải sóng lung tung.
Nó tính toán chính xác vị trí của bạn, gộp năng lượng lại thành một tia sóng duy nhất và bắn thẳng lên điện thoại của bạn, chuẩn xác như một tay súng tỉa. Công nghệ này gọi là beamforming, sóng không bị lãng phí, tín hiệu cực mạnh và đặc biệt là không gây nhiễu cho người bên cạnh. Bây giờ chúng ta nói về một thực tế rất phũ phàng. Chắc chắn bạn đã từng thấy những hộp Wi-Fi quảng cáo tốc độ khủng khiếp, kiểu 3.000 hay 5.000 megabit trên giây. Mua về, cắm điện, kết nối điện thoại và xem phim vẫn giật. Tại sao nhỉ? Bởi vì tốc độ ghi trên hộp đó chỉ là tốc độ từ cái điện thoại tới cái cục router mà thôi. Hãy nhìn dòng dữ liệu này. Cục router xịn tạo ra một cái ống hút khổng lồ nối với điện thoại của bạn. Dữ liệu chạy qua đoạn này nhanh như chớp. Nhưng từ cục router đó chui ra ngoài cột điện của nhà mạng thì nó lại phải đi qua một sợi dây cáp quang gia đình bé tí, chịu giới hạn bởi gói cước vài trăm nghìn một tháng mà bạn đang đăng ký. Dữ liệu lao ầm ầm từ điện thoại đến cục phát, xong đập mặt vào cái ống xả quá nhỏ. Nó kẹt cứng lại ngay tại đó. Người ta gọi hiện tượng này là nút thắt cổ trai. Mạng của bạn chỉ nhanh bằng cái đoạn chậm nhất trong hệ thống. Cục Wi-Fi có xịn đến mấy cũng vô dụng nếu gói cước Internet nhà bạn bị nghẽn. Ở cảnh trước, bạn đã thấy mạng Wi-Fi nhà mình bị kẹt lại ở sợi cáp quang nối ra cột điện. Vậy tại sao trạm 5G lại không bị tình trạng này? Lý do rất đơn giản, trạm 5G không dùng chung đường truyền với nhà bạn. Nó là một thiết bị mạng cấp doanh nghiệp. Để nuôi được hàng ngàn kết nối 5G cùng lúc, mỗi trạm phát sóng đều được các nhà mạng cắm trực tiếp vào một hệ thống cáp quang lõi cực kỳ khổng lồ, gọi là fiber backhaul. Nếu cáp mạng ở nhà bạn giống như cái ống nước nhỏ xíu trong nhà tắm, thì sợi cáp quang nối với trạm 5G giống như đường ống dẫn nước khổng lồ của cả thành phố. Khi dữ liệu từ điện thoại bay đến trạm 5G, nó lập tức chui tọt vào cái đại lộ cáp quang này và lao thẳng đến các máy chủ với vận tốc ánh sáng. Băng thông ở đây lớn đến mức gần như không bao giờ có khái niệm xếp hàng hay tắc nghẽn. Có một hiện tượng kinh điển thế này, cứ đến 8 giờ tối, cả khu chung cư cùng ăn cơm xong, lướt web là mạng nhà bạn lại quay đều. Dù bạn có mua cục phát xịn đến đâu đi nữa, nguyên nhân chính là nhiễu sóng. Wi-Fi hoạt động trên các dải tần số miễn phí. Hãy tưởng tượng mỗi cục router nhà hàng xóm là một người đang cầm loa hét lớn. Trong một không gian hẹp của tòa chung cư, hàng chục cái loa cùng hét lên trên một tần số. Sóng nhà bạn đâm sầm vào sóng nhà hàng xóm, tạo ra một mờ hỗn độn. Kết quả là thiết bị không thể nghe rõ tín hiệu. Nhưng 5G thì khác. Tần số của 5G được nhà mạng quy hoạch cực kỳ nghiêm ngặt. Đặc biệt, nó được trang bị một vũ khí gọi là Network Slicing. Thay vì để mọi người tranh giành nhau trên một con đường lớn, hệ thống 5G sẽ tự động cắt cho bạn một luồng dữ liệu ảo, chạy độc lập và cách ly hoàn toàn với những người xung quanh. Không ai dẫm chân lên ai, sóng không bị giao thoa, nên tốc độ luôn mượt mà dù xung quanh bạn có hàng ngàn người đang cùng sử dụng. Tốc độ tải phim nhanh là một chuyện, nhưng nếu bạn là một game thủ, thứ bạn quan tâm nhất không phải là tải nhanh bao nhiêu mà là ping. Nhấn nút bắn một cái là đạn phải bay ra ngay. Đó gọi là độ trễ thấp. Ngày xưa, khi bạn dùng mạng Wi-Fi hay 4G, mỗi khi bạn bấm một nút trên điện thoại, cái tín hiệu đó phải chạy một quãng đường cực kỳ xa. Từ nhà bạn, ra biển, qua các quang ngầm, sang tận một cái máy chủ bên Mỹ rồi mới vòng ngược trở lại. Quãng đường này quá dài nên dù mạng nhà bạn có xịn, bạn vẫn bị delay vài chục đến vài trăm mili giây. Nhưng 5G thì chơi một bài hoàn toàn khác. Thay vì bắt dữ liệu phải chạy sang tận đầu kia thế giới, các kỹ sư bê luôn cái máy chủ đó đặt ngay dưới chân cột phát sóng 5G gần nhà bạn. Công nghệ này gọi là điện toán biên hay Edge Computing. Bấm một cái, dữ liệu bay ra cột điện rồi dội ngược lại luôn. Quãng đường bị rút ngắn đi hàng trăm lần. Đó là lý do vì sao 5G có thể mang lại độ trễ tiệm cận số 0, gần như bạn đang cắm dây mạng trực tiếp vào máy tính vậy. Vậy tóm lại, vì sao cái cột 5G cách bạn cả cây số lại đập chết cục Wi-Fi nằm ngay trong phòng khách? Mọi thứ quy tụ lại ở 3 điểm khác biệt cốt lõi. Thứ nhất là quỹ đất. Wi-Fi bị nhét trong một cái ngõ hẹp và chật chội, trong khi 5G millimeter wave chạy trên một đại lộ thanh thang với hàng chục làn xe. Băng thông của nó vượt trội hoàn toàn. Thứ hai là đường trục. Dữ liệu Wi-Fi nhà bạn chạy rất nhanh ra đến cục router rồi bị kẹt cứng ở sợi cáp quang hộ gia đình. Còn trạm 5G, nó cắm thẳng vào mạng lõi cấp doanh nghiệp của nhà mạng. Dữ liệu xả ra bao nhiêu, đường ống nuốt trọn bấy nhiêu, không có nút thắt cổ trai. Và cuối cùng là khoảng cách xử lý. Cùng một thao tác, Wi-Fi bắt dữ liệu của bạn bơi qua nửa vòng trái đất, còn 5G đặt luôn máy chủ ở ngay cột điện gần nhà, dội tín hiệu lại chỉ trong chớp mắt. 3 yếu tố: băng thông khổng lồ, không điểm nghẽn và xử lý tại nguồn
Đó chính là cách mạng 5G bẻ cong định kiến về khoảng cách. Nghe từ nãy đến giờ, có vẻ như chúng ta đang hơi dìm hàng Wi-Fi quá tả. Nhưng thực ra, công nghệ Wi-Fi không hề ngồi im chịu trận đâu nha. Vào thời điểm hiện tại năm 2026, Wi-Fi 7 đã mang đến một vũ khí tối thượng mang tên MLO hay Multi-Link Operation. Trước đây, khi dùng Wi-Fi, điện thoại của bạn chỉ được chọn kết nối vào sóng 2,4 GHz hoặc 5 GHz, chọn một trong hai. Nhưng với công nghệ MLO của Wi-Fi 7, nó cho phép thiết bị gộp cả 3 giải băng tần 2,4, 5 và 6 GHz lại thành một ống truyền dữ liệu khổng lồ duy nhất. Giống như việc bạn được cấp phép chạy xe trên cả 3 làn đường cùng một lúc vậy. Tốc độ lúc này không hề thua kém 5G đâu. Vậy nên, chốt lại, 5G và Wi-Fi không sinh ra để tiêu diệt nhau. 5G làm bá chủ ở ngoài đường phố, còn Wi-Fi 7 vẫn là vị vua tuyệt đối trong ngôi nhà của bạn. Vậy là chúng ta đã cùng nhau giải mã xong bí ẩn giữa mạng 5G và mạng Wi-Fi nhà bạn. Hy vọng qua video này, các bạn đã có một góc nhìn trực quan và dễ hiểu nhất về cách thế giới không dây đang vận hành quanh ta. Nếu bạn thấy video này hữu ích, đừng quên để lại một like và bấm đăng ký để không bỏ lỡ các nội dung công nghệ chất lượng trong tương lai nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.